Bộ phim mới của Đàm Tùng Vận, cuộc chiến định mệnh của một người phụ nữ sinh vào những năm 1970. Cô ấy sẽ chọn chấp nhận số phận hay chống trả? Tác phẩm mới Cái cuộc đời tôi và tôi của Đàm Tùng Vận đã chính thức thông báo khởi quay. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Liang Xiaosen, kể về câu chuyện của một người phụ nữ sau những năm 70 đấu tranh để thay đổi cuộc sống của mình dưới những đòn giáng nặng nề của số phận. Là một nữ diễn viên mặt trẻ thơ được công nhận trong ngành giải trí, Đàm Tùng Vận đã chiếm được trái tim của mọi người bằng hình ảnh trẻ trung và ngọt ngào của mình. Tuy nhiên, lần này cô đã thử thách một vai diễn nhiều lớp hơn và đối mặt với sự tàn khốc của số phận bằng một đòn phản công. Trong vở kịch, Đàm Tùng Vận vào vai Phương Uyển Chi. Người sinh ra ở một ngôi làng miền núi xa xôi, nơi mà tư tưởng trọng nam khinh nữ đã ăn sâu vái thứ ba, cô bị cha mẹ ruột bỏ rơi một cách tàn nhẫn. May mắn thay, cô được một cặp vợ chồng tốt bụng nhận nuôi và có thể hoàn thành việc học và vào đại học. Tuy nhiên, số phận đã không buông tha cô. Những cú sốc của cuộc đời liên tiếp ập đến, cô bị một gã khốn nạn phản bội trong mối tình thời đại học, người mẹ nuôi vốn luôn vui vẻ của cô đột nhiên qua đời, và cha nuôi của cô quyết định tái hôn. Liên tiếp những bất hạnh khiến Phương Uyển Chi không thể chịu đựng được nữa, cô lựa chọn nghỉ học đại học, trở về quê nhà. Tất cả những điều này chẳng khác nào bắt đầu lại cuộc sống của cô về con số không. Vào thời điểm khó khăn này của cuộc đời, Phương Uyển Chi đã biết được câu chuyện cuộc đời thực sự của mình. Cô quyết định đi tìm cha mẹ ruột của mình và cố gắng giải quyết bí ẩn về việc mình bị bỏ rơi. Một số người không hiểu quyết định của cô và cho rằng vì cha mẹ ruột đã chọn bỏ. Nhưng đối với Phương Uyển Chi, đây không chỉ là mong muốn về tình cảm gia đình mà còn là lời giải đáp cho những câu hỏi bên trong cô. Sau khi trở về ngôi làng miền núi biệt lập, cô gặp cha mẹ và hai chị gái đang sống cuộc sống khó khăn. Điều này khiến cô quyết tâm thay đổi vận mệnh của mình hơn. Chỉ khi phá vỡ được hoàn cảnh khó khăn, gia đình cô mới có thể có cuộc sống tốt đẹp hơn. Sau khi rời làng, cô đến Thâm Quyến, nơi cô gặp hai người bạn có cùng chí hướng. Ba người họ cùng nhau làm việc và dần dần đi từ đáy của cuộc sống lao động đến thành công trong sự nghiệp. Phương Vạn Trí không chỉ đạt được bước đột phá trong cuộc đời. Từ một người vô danh trở thành giám đốc điều hành, cô thậm chí còn thành lập công ty riêng, thực sự thay đổi quỹ đạo cuộc đời mình. Tuy nhiên, dù sự nghiệp có rực rỡ đến đâu, luôn quan tâm sâu sắc đến người thân ở quê nhà. Sự cân bằng giữa sự kiên trì trong gia đình và sự nghiệp khiến nhân vật trở nên chân thực hơn và cho phép khán giả cảm nhận rõ hơn sự ấm áp và kiên trì của cô. Ưu điểm và nhược điểm của Đàm Tùng Vận khá rõ ràng. Khuôn mặt trẻ thơ của cô vừa là thành công vừa là thất bại. Khi còn trẻ, cô có khuôn mặt baby khiến cô trông trẻ hơn và khả năng diễn xuất của cô khá tốt. Cô là ngôi sao hàng đầu trong các bộ phim dành cho thanh thiếu niên và khán giả rất yêu thích cô. Tuy nhiên, khi bạn đã ngoài 30, dù bạn có muốn trẻ trung đến đâu thì khí chất do năm tháng để lại vẫn còn đó. Việc cố tình thể hiện sự yếu đuối chỉ khiến khán giả cảm thấy mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Cốt lõi của bộ phim này không chỉ là thể hiện cách Phương Vạn Trí thoát khỏi khó khăn mà còn truyền tải một loại sức mạnh, cuộc sống không thể khuất phục trước số phận. Chỉ cần bạn có hy vọng và nỗ lực, bạn sẽ luôn tìm thấy ánh sáng của riêng mình. Giống như câu thoại kinh điển trong bộ phim Enatra. Số phận của tôi nằm trong tay tôi, không phải trong tay Chúa. Câu chuyện của Phương Vạn Trí chính là một bức chân dung như vậy. Màn trình diễn của Đàm Tùng Vận tự nhiên trở thành tâm điểm chú ý của khán giả. Cô từng gây tranh cãi vì vào vai trẻ trung, nhưng ở tuổi 30, cô dễ dàng đảm nhiệm hình tượng nữ sinh trung học. Trở thành đại diện chống lão hóa trong lòng nhiều người. Nhưng bản thân Đàm Tùng Vận hiểu rằng già đi đồng nghĩa với sự chuyển đổi vai diễn. Và cô cần phải đột phá bản thân và thử thách những vai diễn phức tạp và đa dạng hơn. Trong bộ phim này, cô đã truyền tải cho Phương Uyển Chi những tầng cảm xúc phong phú bằng kỹ năng diễn xuất vững chắc, từ sự non nớt của một sinh viên đại học đến sự trưởng thành của một người phụ nữ đi thời điểm tồi tệ nhất trong cuộc sống đến sự kiên trì của một cuộc phản công thành công.
thể hiện một nhân vật chân thực và ba chiều. Các tác phẩm của Lương Tiểu Sinh luôn được biết đến với chủ nghĩa hiện thực xã hội sâu sắc. Dù là Y Thế Giới Y hay Y Thành Phố Tuyết, ông đều sử dụng góc nhìn của người thường để miêu tả những đấu tranh và sự phản kháng của người thường trong cuộc sống. My Lai and Me tiếp tục phong cách này. Và thông qua câu chuyện của Phương Vạn Trí, nó phản ánh cách những con người nhỏ bé tìm thấy tọa độ của riêng mình trong dòng chảy của thời đại. Các nhân vật trong vở kịch vừa có sự bất lực trước thực tế vừa có sự theo đuổi không ngừng nghỉ về tương lai. Phong cách kể chuyện thực tế và cách thể hiện cảm xúc này chắc chắn sẽ gây được tiếng vang với khán giả. My Lai and Me không chỉ là một bộ phim truyền cảm hứng mà còn là sự khám phá sâu sắc về bản chất con người, tình cảm gia đình và lòng kiên trì. Thăng trầm, nhưng cô không chịu khuất phục trước số phận mà luôn nỗ lực và quyết tâm phấn đấu vì một cuộc sống tốt đẹp hơn. Sự theo đuổi ước mơ này chắc chắn là sự khích lệ đối với khán giả. Đặc biệt là trong cuộc sống đô thị hối hả, những câu chuyện như vậy đặc biệt quý giá. Sự lột xác lần này của Đàm Tùng Vận có thành công hay không vẫn phải chờ khán giả kiểm chứng. Nhưng điều chắc chắn là bộ phim này đáng xem cả về chiều sâu cốt truyện lẫn diễn xuất của các diễn viên. Đối mặt với những thách thức của số phận, mỗi người đều viết nên câu chuyện của riêng mình. Và trải nghiệm của Phương Vạn Chí có thể khiến nhiều người phải suy nghĩ lại về lựa chọn của mình, chấp nhận số phận.